Tiếp theo bản tin trưa nay là những thông tin thời tiết và thể thao, nhưng trước hết là một nội dung đáng chú ý sẽ có trong chương trình Việt Nam hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị. Hàng loạt dự án thoát nước chặt bơm nghìn tỷ chậm tiến độ. Có công trình sau 5 năm chưa hoạt động. Có dự án triển khai 7 năm chưa xong. Thậm chí có dự án nằm trên giấy nhiều năm. Trong khi Hà Nội tiếp diễn mưa là ngập và ngập ngày càng trầm trọng. Cấp thiết giải pháp xử lý chống ngập. Việt Nam hôm nay 17h30 trên VTV1.